Bài thơ Đôi Mắt, sáng tác Thảo Nguyên, diễn ngâm Lê Thị Tuyết. Thằng bé quý yêu con dê, giữ gìn trong hộp riêng. Anh có tình yêu nồng cháy, biết làm sao dây đàn dễ đứt, yêu rất nhiều dễ đánh mất tình yêu. Với hoa hồng chỉ có thể nâng niu, ghi vào ngực e không còn hoa. Giữ em như mặt trời giữ lửa, nhưng có gì không cháy được đâu. Hãy bước vào trong mắt anh, anh sẽ khép đôi mi đóng lại. Anh nhìn dẫu không thấy gì nữa cả, nhưng đã có em trong